Bao năm bên nhau không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trọng. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết âu lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe nè, em thương anh lắm đó mình ơi. Cưới hồng chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à. Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận, bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hông chào cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới, nào là rượu hồng, này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên xóm dưới vui mừng, ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh chắc chứa tình em trọn một đời dành cho anh mới. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết âu lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe nè, em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết âu lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe nè, em thương anh lắm đó mình ơi. Bye.
ngoài lòng bông là sao? Là vì anh quá thích em nhưng mà chưa tiếc ngỏ lời. Hai gia đình chưa môn đăng hộ đôi, sợ rằng em lấy anh sau này em mừng cả đời. Cân vàng đồng tiền nó cực lắm, nếu trong túi anh không có tiền em gì giờ y em chịu không. Chỉ có chiếc Âu đi cho gia đình anh đi mừng nông. Đất không có nhiều cho nhà em một chục hecta. Muốn lấy em về sang nhà làm dâu, nhưng trong túi anh không có tiền em gì giờ em thấy sao. Ba mới thu về vàng dòng không mấy bao. Em thấy anh nghèo thì phải thương anh nhiều. Túi anh không có tiền em gì giờ em thấy sao. Trong túi anh không có tiền em gì giờ em thấy sao. Chỉ có chiếc Âu đi cho gia đình anh đi cấy rau. Đất không có nhiều cho nhà em một chục hecta. Muốn lấy em về sang nhà làm dâu, nhưng trong túi anh không có tiền em gì giờ em thấy sao. Ba mới thu về vàng dòng con mấy bao. Em thấy anh nghèo thì phải thương anh nhiều. Túi anh không có tiền em gì giờ em thấy sao. Xinh như hoa khẽ chạm thôi anh yên đến lạ. Tiếng em nói yêu kiều như tình ca đang chiều. Đời này anh có em phước đó em. Xe duyên kết sớm ba đáng tươi thôi. Gia đình hai bên cùng nhất trí rồi. Còn chẳng chờ làm gì em ơi. Chuẩn bị đi ngày mai anh tới. Tiếng cười nói rộn ràng mất ngủ quá đêm càng. Anh mà em tay trong tay không ra đâu tắm bay. Thank you.
Trước mắt nhà trai cũng xin phép nhà gái để dâng rượu trầu cho nàng bạn. Còn cái gió còn dính nó hướng ăn hết rồi. À, tại vì cái ba nó bấm trên xui rồi chết rồi đúng không? Nó bấm trên này. Đó ha. Thế anh em mình nhậu biết mà có gì đâu mà phải luôn ha. Rất là kính các bạn. Rồi, mà ông xui, xui, mà ông xui mà rượu, bè xui. Cái này à, mà rượu. Cái này không có hai con rồi, mời hai anh xui. Rồi, anh cũng vậy. Rồi, con mời bè xui đứng dậy, mời chào đi ạ. Nước lạnh. Mị mời chào đi, Mị. Mị chú rõ mời đi ạ. Rồi sang ăn à, thì bên trai cũng xin phép bên gái, còn giữa hai bên gia đình thì cũng thống nhất cái này cũng lựa cái ngày lành tháng tốt để cho phép bên trai qua làm lễ cưới rước cô dâu. Bây giờ là trước mắt là gieo xin lỗi này cho bên gái, mong bên gái nhận tốt đẹp. Rồi bên gái thì cái tiết mục này là bên gái có góp ý gì thì cứ góp, còn nếu không thì cho tôi đi tiết mục hai. Bây giờ xin tiết mục thứ hai là mẹ chồng giao treo cái quẻ áo này cho bên chị xui đỡ cho cô dâu mặc lên. Có những câu thề đường là đến bên bờ yên âm, câu hát câu hò dành tặng anh đón mình ơi. Năm tháng trôi qua nhưng tình ta vẫn luôn mặn nồng thiết tha, hai chữ phu thề mình cùng xây đắp tới duyên ta kết chung lòng. Đồng lúa trổ bông ngát hương quanh tình thương dưới mái nhà, con gái ngoan hiền bên mâm cơm chiều thưa má.
nâu đặt lên khóe môi. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em, trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhất. Xa xa trong giấc mơ anh vẫn luôn mơ đến ngày vui nhất, và hôm nay bầu trời trong xanh thật nhiều ánh mắt chứng giám. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày. Tiết mục này là coi như là cũng xong, thì cũng như là xin phép bên gái thì đâu nó cũng vào đó thì cũng vui vẻ cho con cháu ngày càng tăng tốt, cho nó về phía chồng và cho nó hạnh phúc, thì cũng chúc cho cháu rồi thì bên gái cũng thông cảm, mà cái gì sai sót thì mong mà bên gái tha thứ thông cảm. Con gái của Bến Tre có đi ngang xin anh hãy nhớ ghé về quê em rong dưa xanh bát ngát, con gái Bến Tre dịu dàng lại chất phác, phải yêu nhau rồi thưa ba má mình cưới luôn, lời em nói đâu phải là nói suông, cưới em rồi chắc chắn anh không khổ, xin cho anh một thằng cô tí đầu lòng. Anh không khổ thôi anh đừng có nói sai dòng, chỉ cần bằng lòng mình cùng nhau tắt cạn biển đông, thương anh rồi một lòng em không đổi. Đôi phu thê chúng ta
giờ cũng đúng giờ được vô. Sau đó là mời là mà họ gái đi cùng với họ trai về bên trai. Bây giờ bên hai gái cũng cái gì bây giờ đúng giờ rước dâu, ra rước dâu. Rồi ok. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Còn ông từ làng bên đã kết hôn kìa, em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện trầu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát nghiêng bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát nghiêng bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Nhờ chung tình nghĩa trước sau, nhau nghe ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chia đâu, chỉ mong ta sẽ đâu nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, vì hạnh phúc nên ta chẳng mang. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều trên có rất nhiều vàng. Thưa má thưa ba,
giờ lành đã đến, em ơi đang tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu, đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Em đừng có xỉnh tiền mừng cưới chưa vui, đêm nay ta sẽ đọc phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi, xuất sắc em ơi hay ta lại nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi đang tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Ông tơ bà Nguyệt hôm nay cũng ghé sang thăm, pháo hoa rộn ràng ly cùng ly mà rần rần. Dàn nhạc sập sình vui cả xóm em ơi, biết bao nhiêu người mong được hạnh phúc như mình. Em đừng có xỉnh tiền mừng cưới chưa vui, đêm nay ta sẽ đồng phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi, xuất sắc em ơi hay ta lại nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi đang tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu, đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Giờ lành đã đến em ơi đang tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Chồng tôi xin gửi con cho anh chị, con dâu anh chị. Rồi, con đồng ý. Rồi.
bị đây nha. Cố gắng anh em anh em bắt lại khi an toàn khi mở mắt thì mở ra. Cố gắng tranh thủ mình ghi lời mình làm nhanh trong vòng 3 phút thôi. Rồi nè, bị nè. Hai tay cầm luôn vậy, cầm luôn không bị á. Mấy bạn ơi, mấy bạn cũng lắc gì nè. Nhìn máy ảnh này. Rồi, mấy quay trước đi, quay trước đi. Rồi mấy anh nhìn đây nè. Đi nha. 1 2 3. Giữ yên nào. Rồi, đây. Mọi người ơi, đưa tay đây xin cái phong bì nè. Rồi dao rẽ đưa tay đây lắc luôn. Chuẩn bị nha, lắc cái hai tay xin. 1 2 3. Rồi, dí phong bì tới máy bay luôn. Bất ngờ á. Đây gì ơi. Chuẩn bị nha, từ nha. Gọn luôn đi anh gọn. Đúng rồi. Chuẩn bị nè. Bèo nhảy vô vô nè, không khiếp vô nghe chưa? Không mé đi, không mé đi. Chuẩn bị nha. Chuẩn bị nào. 1 2 3. Wow. Ok, được rồi. Ok. Chú Rõ có dao vô giữa lại giúp mình đi. Vô giữa luôn. Rồi giãn hình chú cố gắng xíu nữa cho con dao vô Mỹ đi. Chú vô xíu. Rồi chú giữ nè, hình chú coi nè. Giờ phong bì đây giúp anh xíu nữa xong à. Lắc phong bì thôi, nắm tay coi dao chú Rõ nắm tay lại nhau đi. Rồi nha. Rồi xin tới đừng xíu nữa thôi, không nắng hôn đâu. Rồi ok, chuẩn bị nè. 1 2 3. Từ từ chờ xíu nha.